Theo The Guardian, các trận đánh ở Bakhmut khiến hàng trăm binh sĩ tử trận mỗi ngày. Felix nói Ukraine tổn thất nặng nề khi phản công ở Donetsk. Nga tăng phòng thủ, điều thêm quân sĩ tới Kherson vì một nỗi lo ngại. 7 nước cam kết giúp Ukraine. Sếp an ninh Nga kêu gọi EU chia tay Mỹ và tìm đến cuộc sống tự do. Chuyên gia Nga tuyên bố Moscow có thể dùng tên lửa siêu thanh đập nát 300 mục tiêu chiến lược Ukraine. Các tin tức khác, Tổng thống Pháp Macron có nhiều mục tiêu lớn khi thăm chính thức Mỹ. Đội cứu hộ thủ đô Mỹ di dời máy bay mắc kẹt trên dây điện cao thế. Sao băng phát nổ thắp sáng bầu trời Brazil. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Ngọc Anh xin chào mừng quý vị đang đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, theo Guardian, giao tranh ở miền đông Ukraine hiện nay đã biến thành tác chiến lũy hào khi Nga cố gắng tìm kiếm một bước tiến đột phá. Trong bối cảnh đó, thành phố Bakhmut, tỉnh Donetsk gần như bị bỏ hoang do hàng loạt trận pháo kích liên tiếp đã biến nhiều công trình thành đống đổ nát. Giao tranh ở thành phố chiến lược Bakhmut, miền đông Ukraine ngày càng kinh hoàng và hỗn loạn, với hàng trăm binh sĩ thiệt mạng và bị thương mỗi ngày. Tờ Guardian đưa tin, quân đội Nga và Ukraine đều chưa có bước tiến đột phá sau nhiều tháng đụng độ ác liệt. Trong những tuần gần đây, Nga đã điều thêm lực lượng tới củng cố các phòng tuyến ở miền đông và ở khu vực phía đông sông Dnipro thuộc tỉnh Kherson. Song song đó, giao chiến ở Bakhmut dường như đã trở thành tác chiến lũy hào, giống như trong Thế chiến thứ nhất. Theo Guardian, do giao tranh dữ dội gần đây, thành phố Bakhmut đã hoang tàn, đổ nát, đa số trong 70.000 cư dân đã rời đi kể từ mùa hè. Thưa quý vị, chia sẻ với kênh truyền hình Rossiya 24, lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng Denis Pushilin cho biết các lực lượng vũ trang Ukraine đã cố gắng phản công ở khu vực Ukleda nhưng chịu tổn thất nặng nề. Cụ thể, ông Pushilin nói ở khu vực Ukleda thuộc Donetsk, quân đội Ukraine đã cố gắng phản công theo hướng Pavlovka và Shevchenko. Tuy nhiên, các đơn vị thủy quân lục chiến của chúng tôi đã đẩy lùi mọi nỗ lực của phía Kyiv, khiến họ chịu tổn thất nặng nề. Ngoài ra, ông Pushilin cũng nói đến những thành công ở gần Bakhmut. Lực lượng của chúng tôi đã có cơ hội tiến về phía Bakhmut và đạt được tiến bộ nhất định. Chia sẻ với đài truyền hình Rossiya 24, vị quan chức thân Nga nhấn mạnh các đơn vị của chúng tôi đang đạt được tiến bộ ở khu vực lân cận Bakhmut, tiến gần mục tiêu bao vây lực lượng Ukraine. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Miền đông Ukraine giao tranh rực lửa, còn ở miền Nam thì sao? Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở ở Mỹ nhận định quân Nga đang tăng cường phòng thủ ở bờ đông sông Dnipro thuộc tỉnh Kherson, đề phòng Ukraine có thể băng qua sông để tấn công. Lực lượng Nga thông báo rút quân chiến lược khỏi khu vực bờ Tây sông Dnipro, bao gồm thành phố Kherson, vào ngày 11 tháng 11. Đài NHK dẫn báo cáo ngày 27 tháng 11 của Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho rằng quân Nga đang xây dựng các phòng tuyến quy mô lớn ở phía đông dòng sông, đồng thời chuyển thêm các tân binh đến trấn giữ những hàng rào phòng thủ này. Viện nghiên cứu ở Washington DC cho rằng quân đội Nga rõ ràng đang chuẩn bị cho khả năng phía Ukraine vượt sông Dnipro và tiếp tục chiến dịch phản công, đặt ra nguy cơ mới đối với tuyến đường liên lạc của Nga giữa phía đông tỉnh Kherson với Crimea, bán đảo mà Moscow sáp nhập vào năm 2014. Hiện tại, cục diện giao tranh ở Kherson vẫn phức tạp. Nhiều chuyên gia quân sự phương Tây cho rằng Ukraine khó vượt sông Dnipro để tấn công, do binh sĩ sẽ mạo hiểm phơi mình dưới hỏa lực dày đặc của Nga. Bất kỳ nỗ lực tiến công nào ở miền Nam đều sẽ đòi hỏi sự chuẩn bị hậu cần phức tạp. Trong khi đó, Ukraine vẫn chìm trong khủng hoảng năng lượng. Công ty điện nhà nước Ukrenergo ngày 28 tháng 11 cho biết phải tiến hành cắt điện luân phiên trên khắp cả nước. Giới chức Ukraine đã chạy đua với thời gian để thiết lập các trung tâm bất khả chiến bại, cung cấp nơi trú ẩn, điện và một số dịch vụ thiết yếu khác cho người dân. Riêng ở thủ đô Kyiv, giới chức nói hơn 400 trung tâm đã được dựng nên tính đến ngày 28 tháng 11.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg ngày 28 tháng 11 chỉ trích Nga đã làm gián đoạn nguồn cung cấp điện của Ukraine. Việc tàn phá hệ thống điện, khí đốt và các dịch vụ thiết yếu khác cho thấy Nga đang cố gắng biến mùa đông trở thành một loại vũ khí chống lại Ukraine, ông Stoltenberg nói. Phía Nga khẳng định họ nhất quán với các mục tiêu của chiến dịch quân sự là triệt tiêu tiềm lực quân sự của Ukraine. Điện Kremlin nói rằng giới lãnh đạo Kyiv có thể giảm bớt sự chịu đựng của người dân bằng cách hướng tới đàm phán thực chất với Moscow. Tại một khu vực khác thuộc miền nam Ukraine, ông Vladimir Rogov, quan chức do Nga bổ nhiệm ở Zaporizhia, vừa chia sẻ với kênh truyền hình Solevev của Nga rằng hơn 700 biệt kích Ukraine đang được triển khai tới vùng do Kyiv kiểm soát, hãng TASS đưa tin. Cụ thể, ông Rogov nói, hơn 700 chiến binh thuộc lực lượng đặc nhiệm của Ukraine đã được triển khai tại các vùng mà Kyiv kiểm soát. Ở Zaporizhia, họ được huấn luyện để có thể vượt sông Dnipro, thực hiện tấn công đổ bộ và chiếm giữ các cơ sở công nghiệp lớn. Tuy nhiên, vị quan chức thân Nga lưu ý, đội quân của Moscow đã liên tục tấn công, làm tê liệt kho đạn dược và thiết bị quân sự của Ukraine, từ đó phá vỡ kế hoạch mà Kyiv đặt ra. Trước đó, chia sẻ với TASS vào hôm 28 tháng 11, ông Rogov cho biết quân đội Ukraine tiếp tục triển khai lực lượng chiến đấu ở các thị trấn dọc theo giới tuyến ở vùng Zaporizhia. Ông nói rằng khí tài quân sự của Ukraine tiếp tục được chuyển đến thành phố Zaporizhia, phần lớn trong số đó được triển khai ở khu vực Orekhov, Guliapol và số ít được bố trí ở làng Kamenskoye. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Quý vị thân mến, Ngoại trưởng của 7 quốc gia Baltic và Bắc Âu ngày 28 tháng 11 đã cam kết tiếp tục viện trợ quân sự, tài chính và nhân đạo để giúp Ukraine chống lại sự tấn công của Nga, bao gồm các trận đánh ở nơi tiền phương lẫn những đợt oanh kích vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Theo USA Today, khi mùa đông tràn tới và nhiệt độ giảm xuống mức âm ở nhiều nơi trên cả nước, Ukraine suốt nhiều tuần đã đối mặt với khủng hoảng năng lượng. Khi Nga oanh kích dồn dập vào cơ sở hạ tầng điện, khoảng 40% cơ sở năng lượng của Ukraine đã bị hư hại và tàn phá hoàn toàn. Giữa lúc đó, ngày 28 tháng 11, Tổng thống Ukraine Zelensky đã tiếp đón Ngoại trưởng 7 nước Thụy Điển, Phần Lan, Na Uy, Estonia, Latvia, Litva và Iceland cùng đến Kyiv. Sau cuộc gặp, ông Zelensky cho biết, chúng tôi đã thống nhất về hợp tác sâu sắc hơn trong các lĩnh vực quốc phòng và năng lượng, trong các dự án tái thiết Ukraine và cũng thảo luận về trừng phạt Moscow. Thụy Điển cho biết đã cung cấp gói viện trợ quân sự trị giá gần 280 triệu đô la cho Kyiv, trong đó bao gồm các hệ thống phòng không, đạn dược, xe chạy mọi địa hình và trang thiết bị mùa đông cho binh sĩ. Phần Lan cam kết tiếp nhận thêm nhiều người di cư từ Ukraine. Trong khi đó, ở Washington, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby cho biết Mỹ đang làm việc với các đồng minh và đối tác để gửi thiết bị cung cấp nguồn điện, nước dự phòng cho Ukraine. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba kêu gọi các nước hỗ trợ thêm hệ thống phòng không để phá vỡ vòng luẩn quẩn kinh khủng này. Ông nói, việc Nga tiếp tục phá hoại cơ sở hạ tầng sau khi Ukraine tái thiết chúng chính là một vòng lặp. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov viết trên Twitter rằng, trong số hơn 16.000 tên lửa mà Nga đã trút xuống Ukraine kể từ đầu xung đột, có đến 97% nhắm vào mục tiêu dân sự. Vì vậy, Kyiv tha thiết kêu gọi phương Tây giúp đỡ. Ở Moscow, phát ngôn viên Điện Kremlin nhiều lần khẳng định Nga chỉ tấn công mục tiêu quân sự và các cơ sở năng lượng có liên quan đến tiềm lực quân sự của Ukraine. Điện Kremlin cho biết các vụ tấn công bằng tên lửa tầm xa chính xác là một phần trong chiến dịch quân sự đặc biệt để phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine. Cựu Tổng thống kiêm Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Nga Dmitry Medvedev cho rằng cuộc hôn nhân giữa Mỹ và EU sẽ sớm chấm dứt vì Washington đã có thói gia trưởng và gian dối về tài chính. Bình luận được ông Medvedev đưa ra hôm 28 tháng 11 sau khi truyền thông phương Tây đưa tin một số nước Liên minh châu Âu EU đang ngày càng bất bình với việc Mỹ thu được lợi ích tài chính giữa xung đột Ukraine, trong khi lục địa già gánh chịu tổn thất nặng nề. Viết trên Telegram, ông Medvedev ví von Mỹ như một người đàn ông gia trưởng trong cuộc hôn nhân với EU. Ông nói Mỹ không có ý định chia sẻ nguồn thu nhập của anh ta. Ngược lại, anh ta chiếm giữ tiền tiết kiệm của đối tác già nua của mình. Ông Medvedev kêu gọi châu Âu chia tay với sự gian dối này và hãy bắt đầu cuộc sống mới tự do.
Trước đó, tờ New York Post của Mỹ đưa tin hàng loạt quan chức cấp cao châu Âu đã bất bình với chính quyền Tổng thống Joe Biden khi họ đánh giá Washington muốn kiếm lợi nhuận trong bối cảnh xung đột ở Ukraine. Khủng hoảng ở quốc gia Đông Âu đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến các nền kinh tế của châu lục, đe dọa gây ra suy thoái kéo dài. Theo tờ Post, một số quan chức châu Âu cho rằng trong khi lục địa già gặp khủng hoảng thì Mỹ vẫn thu được lợi ích. Một quan chức EU cấp cao nói với tờ Politico, sự thật là nếu chúng ta nhìn nhận một cách tỉnh táo, dễ thấy rằng Mỹ là nước được lợi trong xung đột Ukraine bởi vì họ có thể bán nhiều khí đốt hơn với mức giá cao hơn, và họ cũng xuất khẩu vũ khí ồ ạt hơn. New York Post cho biết EU đã chuyển sang mua khí đốt Mỹ để cố gắng thoát phụ thuộc vào nhiên liệu Nga. Đáng chú ý, mức giá mà EU phải trả cho Mỹ từ sau xung đột được cho là đã tăng lên gấp 4 lần. Ông Thierry Breton, Ủy viên châu Âu về thị trường nội bộ, ngày 25 tháng 11 nói trên đài truyền hình Pháp rằng khi Hoa Kỳ chuyển khí đốt băng qua Đại Tây Dương, giá của nó đã tăng gấp 4 lần so với trước đây. Dĩ nhiên người Mỹ là đồng minh của chúng ta, nhưng khi có điều gì đó bất ổn, chúng ta sẽ phải lên tiếng. Chính quyền Tổng thống Biden đã kiên quyết phủ nhận các cáo buộc cố tình tăng giá khí đốt. Mỹ đổ lỗi sự leo thang giá cả là do Nga đã phát động xung đột ở Ukraine. Thưa quý vị, một điểm tin của hãng thông tấn TASS mới đây đã tóm lược một bài viết của tờ báo Nga Nezavisimaya Gazeta nói rằng Moscow đang tiết kiệm tên lửa siêu vượt âm cho các kế hoạch sử dụng trong tương lai. Tờ báo viết Moscow khẳng định các cuộc tấn công của lực lượng vũ trang Nga nhằm vào hệ thống chỉ huy quân sự và các cơ sở năng lượng liên quan của Ukraine được tiến hành rất hiệu quả. Ngược lại, phía Kyiv bác bỏ và tuyên bố phần lớn vũ khí đã bị đánh chặn. Chính quyền ông Zelensky cũng kêu gọi phương Tây cung cấp hệ thống phòng không nhiều hơn và tiên tiến hơn để chống đỡ các trận oanh kích. Về vấn đề vũ khí tập kích ở Ukraine, một chuyên gia quân sự Nga, cựu Trung tướng Yuri Netkachev nhận định rằng, cho đến nay Moscow vẫn chưa sử dụng bất kỳ vũ khí siêu vượt âm nào trên quy mô lớn. Đây là vũ khí sẽ khiến cho lực lượng phòng không của Ukraine vô phương chống cự. Ông Netkachev nói rằng trong toàn bộ chiến dịch quân sự đặc biệt cho đến nay, hệ thống tên lửa siêu vượt âm Kinzhal chỉ được sử dụng 3 lần và tất cả đều nhằm vào các mục tiêu quan trọng. Trong khi đó, vào năm 2021, tại quân khu phía nam của Nga, có cả một trung đội sở hữu tiêm kích tầm xa MiG-31K có thể mang tên lửa Kinzhal. Cho đến nay không rõ có bao nhiêu chiếc tiêm kích này, nhưng tôi nghĩ không ít hơn con số 30 và mỗi chiếc có thể mang khoảng 10 tên lửa Kinzhal. Vì vậy, Nga hoàn toàn đủ sức tấn công hơn 300 mục tiêu chiến lược ở Ukraine với độ chính xác 100%. Hiện Bộ Quốc phòng Nga chưa xác nhận hay bình luận về đánh giá của cựu Trung tướng Netkachev. Phía Kyiv cũng chưa có phản ứng. Các chuyên gia phương Tây và tình báo Bộ Quốc phòng Anh gần đây cho rằng Nga có thể đang cạn dần tên lửa tầm xa. Tuy nhiên, các quan chức an ninh ở Moscow lưu ý họ có đủ vũ khí và tiềm lực cần thiết để hoàn thành mọi mục tiêu trong chiến dịch quân sự ở Ukraine. Chuyển sang các tin tức khác, Reuters cho hay Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào tuần này có chuyến thăm đáng chú ý tới Mỹ và được Tổng thống Joe Biden tiếp đón. Hai nhà lãnh đạo dự kiến nhấn mạnh mối quan hệ hữu nghị giữa Paris với Washington, tạm quên đi vị đắng của sự cạnh tranh gay gắt trên đấu trường kinh tế. Hơn một năm sau khi Mỹ-Anh Úc bắt tay nhau ký thỏa thuận an ninh AUKUS và làm hỏng hợp đồng đóng tàu ngầm quân sự của Pháp, khiến quan hệ Pháp-Mỹ trở nên căng thẳng. Đến nay, hai nước có vẻ đã sẵn sàng gác lại những bất đồng để cùng ứng phó với các đối thủ chung như Nga và Trung Quốc. Reuters bình luận. Tuy nhiên, cuộc thảo luận sắp tới ở phòng bầu dục khó lòng làm ngơ đạo luật giảm lạm phát của Mỹ. Các nước châu Âu cho rằng gói hỗ trợ khổng lồ này của Washington dành cho các nhà sản xuất ô tô Mỹ chính là đòn giáng đau đớn với ngành công nghiệp xe ở châu Âu, vốn đang gặp khó khăn vì giá năng lượng cao ngất ngưỡng sau xung đột ở Ukraine. Theo Reuters, ông Macron sẽ cố gắng thuyết phục Mỹ đừng làm suy yếu các công ty châu Âu, giữa lúc Washington cũng đối mặt với sự cạnh tranh kinh tế đầy cam go đến từ Trung Quốc. Ông Macron có thể đề cập rằng Mỹ cũng có lợi ích to lớn khi sát cánh cùng châu Âu thay vì cạnh tranh kinh tế với lục địa già. Đó chính là đòn bẩy ngoại giao của ông Macron, theo Reuters. Vấn đề năng lượng cũng như dự kiến đóng vai trò quan trọng trong cuộc thảo luận ở Nhà Trắng, khi Pháp hy vọng có thể tăng cường hợp tác về điện hạt nhân. Ông Macron đang muốn thúc đẩy xây dựng thêm lò phản ứng hạt nhân ở Pháp, tuy nhiên gặp khó khăn vì các nhà máy hạt nhân ở đất nước lục lăng đều tồn tại lâu đời. Sau khi thăm thủ đô Washington DC, ông Macron dự kiến cũng sẽ đến thăm bang Louisiana, nơi có nhiều dấu ấn di sản Pháp, đồng thời ông cũng thảo luận các vấn đề năng lượng ở tiểu bang này.
liên quan đến chiếc máy bay nhỏ rơi xuống đường dây điện cao thế ở gần thủ đô Washington DC của Mỹ vào ngày 28 tháng 11. Một cần cẩu đã được sử dụng để di dời phương tiện gặp nạn. Phi công và hành khách đều được giải cứu, theo Reuters. Máy bay rơi xuống lúc 5 giờ 30 phút chiều ngày 27 tháng 11 trong điều kiện sương mù và ẩm ướt ở làng Montgomery, bang Maryland. Máy bay mắc kẹt trên đường dây điện cách mặt đất khoảng 30 mét. Hai hành khách được giải cứu vào lúc 12 giờ 25 phút và 12 giờ 36 phút ngày 28 tháng 11, tức sau nửa đêm một chút. Lưới điện ở khu vực đã được khôi phục. Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA cho biết chiếc máy bay Money M20J gặp nạn đã cất cánh từ Westchester, bang New York và dự kiến đáp xuống sân bay Montgomery. Tuy nhiên, rơi xuống ở vị trí cách phi trường không xa. Cuộc đình công suốt 24 giờ ngày 28 tháng 11 của công nhân đường sắt Áo đã khiến hệ thống tàu hỏa trên cả nước này bị đình chỉ sau khi nỗ lực đàm phán lương vào phút chót đã thất bại. Áo nằm giữa 8 nước láng giềng, trong đó có Ý, Đức, Thụy Sĩ, Hungary và Cộng hòa Séc. Vì vậy, giữ vai trò cầu nối rất quan trọng trong hệ thống giao thông châu Âu. Cô Julia, một phụ nữ trẻ đến từ Frankfurt, Đức cho biết, tôi không nghĩ ra cách nào để trở về Frankfurt ngay bây giờ. Chúng tôi chỉ có thể nghỉ lại thêm một đêm ở Áo và phát mệt vì chi phí. Rasputin, một chàng trai người Áo cho biết anh đang cố gắng đi về Salzburg, nhưng vấn đề giao thông thực sự nghiêm trọng. Nam thanh niên gãi đầu cho biết, tôi cảm thấy đình công trong ngành đường sắt là chuyện không ổn, vì mọi thứ đều đóng cửa và không có thông tin gì. Công đoàn các nhân viên đường sắt Áo đã kêu gọi tăng lương thêm 400 euro cho 50.000 công nhân. Nhưng sau khi vòng đàm phán thứ 5 thất bại, hôm 27 tháng 11, cuộc đình công đã diễn ra, ảnh hưởng đến các chuyến tàu xuyên biên giới, bao gồm tàu chạy ban đêm. Reuters dẫn lời người đứng đầu Cơ quan Bảo vệ Dân sự Quốc gia Italy ngày 28 tháng 11 cho biết hơn 90% đô thị ở nước này dễ xảy ra lở đất hoặc có nguy cơ đối mặt với nhiều loại hình thiên tai khác. Cụ thể, quan chức Fabrizio Curcio nói với tờ báo La Stampa rằng 94% cộng đồng đô thị Italy dễ gặp nguy hiểm lũ lụt, lở đất, xói mòn bờ biển. Cả Italy bị đe dọa, ông nói thêm. Ông Curcio phát biểu sau khi xảy ra vụ lở bùn kinh hoàng ở hòn đảo nghỉ dưỡng Ischia, miền nam Italy vào hôm 26 tháng 11, khiến ít nhất 8 người thiệt mạng. Người đứng đầu Cơ quan Bảo vệ Dân sự Italy cho rằng đảo Ischia gặp nguy hiểm lớn hơn những nơi khác vì có nhiều ngôi nhà xây dựng trái phép. Một thiên thể rơi xuống ở phía nam Brazil đã làm lóe sáng bầu trời vào lúc rạng sáng ngày 28 tháng 11. Mời quý vị sẽ cùng chiêm ngưỡng khoảnh khắc ấn tượng này ngay sau đây. Một camera do ông Carlos Fernando Jung, giám đốc khoa học tại Đài quan sát vũ trụ Harlingen ở Brazil lắp đặt, đã chụp được hình ảnh sao băng này khi nó đi vào bầu khí quyển và bốc cháy trên bầu trời. Sao băng rơi xuống trong khoảng 1,8 giây, nó đi vào khí quyển ở độ cao 124 km và mất ánh sáng ở độ cao 112 km. Theo ông Fernando Jung, sao băng nhìn thấy hôm 28 tháng 11 có kích cỡ lớn nhất từng được ghi nhận trong năm 2022 ở Rio Grande do Sul. Không có thiệt hại đã được báo cáo trên mặt đất khi sao băng rơi xuống. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.